Nếu bạn tua ngược thời gian về nước Mỹ những năm 1920, bạn sẽ thấy một đất nước khác hẳn ngày hôm nay. Không phải nước Mỹ trầm lắng với những cuộc bầu cử gây tranh cãi, không phải nước Mỹ với những tập đoàn công nghệ thâu tóm thế giới, mà là một nước Mỹ trẻ trung, bừng bừng năng lượng, giống như một chàng trai vừa thắng lớn trong một ván bài và đang bốc lên không tưởng. Đó là thời kỳ người Mỹ tin rằng chúng ta sẽ giàu mãi mãi. Tin thật, tin đến mức không ai nghĩ chỉ chưa đầy 10 năm sau, họ sẽ đứng trước một cơn mưa, một cơn bão tố, xin một bát cháo loãng cũng không được. Đây chính là đại khủng hoảng của nước Mỹ. Chiến tranh thế giới thứ nhất kết thúc vào năm 1918. Châu Âu tan hoang, còn nước Mỹ thì vừa là người chiến thắng, vừa là ngân hàng của thế giới. Đồng đô la trở thành đồng tiền mạnh nhất hành tinh. Các nhà máy Mỹ chạy hết công suất, sản xuất vũ khí, nông sản, máy móc, rồi đột ngột bước vào thời kỳ hòa bình. Toàn bộ năng lượng ấy đổ sang sản xuất hàng tiêu dùng. Và thế là những năm 1920 trở thành kỷ nguyên của sự bùng nổ. Giữa bối cảnh ấy, có một thứ đã trở thành một tôn giáo mới, đó chính là chứng khoán. Nếu bạn nghĩ người Việt FOMO đất nền những năm trước là kinh khủng, thì người Mỹ những năm 1928, 1929 thậm chí còn cháy hơn. Mọi người mua cổ phiếu như thể đó là tấm vé cuối cùng chắc chắn trúng. Bạn học sinh làm thêm tiết kiệm được vài đô rồi cũng chạy ra phố Wall để mua cổ phiếu. Bà nội trợ cũng mua, ông bán xăng cũng mua, nông dân cũng mua. Và cái nguy hiểm nhất, họ mua bằng tiền vay. Một cổ phiếu 100 đô la Mỹ, bạn chỉ cần bỏ ra 10 đô, 90 đô còn lại do ngân hàng cho vay. Nếu cổ phiếu tăng lên 120 đô, bạn lãi gấp nhiều lần. Cái bẫy nằm ở đó. Dễ đến mức tất cả mọi người đều nghĩ mình là thiên tài tài chính, mà không ai thấy con dao đang lơ lửng ở trên đầu. Số liệu lúc đó nghe cứ thể giống như một câu chuyện đùa. Ngày hôm đó, phố Wall không còn là thị trường nữa, nó là một cỗ máy cờ bạc khổng lồ. Và rồi như mọi cơn say, nó phải kết thúc. Chỉ có điều nó kết thúc bằng một cái tát đau đến mức cả thế giới nhớ cả trăm năm. Một vài báo động đỏ đã xuất hiện nhưng không ai để ý. Người ta phớt lờ vì khi đang giàu, ai muốn nghe những tin xấu. Khi cổ phiếu cứ tăng, ai muốn tin rằng nó sẽ sập. Đó chính là tâm lý FOMO nguyên thủy nhất của loài người. Và rồi, ngày thứ ba đen tối, Black Tuesday, cú rơi vĩ đại của nước Mỹ. Ngày 29 tháng 10 năm 1929, một ngày đẹp trời với tiết thu ở New York, hàng chục nghìn nhà đầu tư đổ lên những con phố gần sàn chứng khoán. Không phải để chúc mừng, mà để tìm hiểu xem tại sao giá cổ phiếu bỗng lao xuống như rời khỏi vách núi. Có một điều khủng khiếp về khủng hoảng, nó không bao giờ đến một mình. Sự sụp đổ của chứng khoán chỉ là tiếng nổ đầu tiên. Sau tiếng nổ đó là một cơn địa chấn lan khắp nước Mỹ, như những viên domino ngã đè lên nhau. Và viên domino lớn nhất, tàn nhẫn nhất chính là hệ thống ngân hàng. Nghe có vẻ ngớ ngẩn, nhưng thời đó ngân hàng Mỹ không có bảo hiểm tiền gửi, không có nhà nước bảo lãnh. Nghĩa là nếu ngân hàng phá sản, tiền bạn gửi vào coi như mất trắng. Thế nên khi chứng khoán sụp đổ, người ta không biết phải làm sao. Nếu ngân hàng phá sản thì sao? Và thế là một hiện tượng đặc trưng của khủng hoảng xuất hiện. Người dân đổ xô đến ngân hàng rút tiền bằng mọi giá. Xếp hàng từ tờ mờ sáng đến tối mịt. Tiền mặt hết sạch trong két. Người đến sau đứng ngoài, mặt thất thần. Các chi nhánh ngân hàng nhỏ vốn chỉ có vài chục nghìn đô la Mỹ dự trữ, không thể chịu nổi sức ép đó, và rồi sụp đổ. Trong 3 năm, hơn 11.000 ngân hàng Mỹ phá sản, một con số không tưởng. Hãy tưởng tượng bạn sáng gửi tiền, chiều quay lại thấy cửa ngân hàng khóa, bảng hiệu gỡ xuống, nhân viên biến mất, tiếng la hét, kêu khóc, chửi rủa vang trên đường, tiền để dành cả đời biến mất như mây khói. Đó không còn là khủng hoảng kinh tế, đó là khủng hoảng niềm tin của cả một đất nước. Ngân hàng chết, doanh nghiệp chết, người lao động thất nghiệp hàng loạt. Khi ngân hàng sập, doanh nghiệp cũng chết theo vì không được vay tiền. Một nhà máy muốn mua nguyên liệu cũng không vay được. Một doanh nghiệp muốn trả lương không vay được. Một công ty muốn duy trì sản xuất không vay được. Hàng vạn nhà máy, cơ sở công nghiệp, trang trại, xưởng nhỏ lũ lượt phá sản như những ngọn đèn tắt dần trong đêm. Từ những năm 1930 đến 1933, 90.000 doanh nghiệp đóng cửa, sản lượng công nghiệp giảm 50%, giá nông sản rơi xuống từ 30 đến 40%. Và hậu quả nhắm thẳng vào những người dân, đó là thất nghiệp. Tỷ lệ thất nghiệp Mỹ vào năm 1933 lên đến 25%, tức là cứ 4 người thì có 1 người không có việc làm.
Trong một số khu vực công nghiệp như là Detroit, con số lên đến khoảng một nửa. Bạn tưởng tượng cả phố bạn đang sống, nếu 10 nhà thì 3 nhà bỗng nhiên thất nghiệp, tiền tiết kiệm không còn, ngân hàng đóng cửa, không khí tuyệt vọng đến cỡ nào. Trước khủng hoảng, người Mỹ tự hào rằng họ là quốc gia thịnh vượng nhất thế giới. Vậy mà chỉ vài năm sau, họ phải xếp hàng giữa gió lạnh chỉ để xin ăn. Hàng vạn người đứng chờ những cái bếp phát cháo miễn phí, những bát súp loãng như nước rửa nồi, vài cọng rau, đôi khi thêm một chút thịt vụn. Nhiều người đứng xếp hàng từ khi mặt trời chưa mọc, một cảnh tượng ám ảnh được báo chí ghi lại thời đó. Nhiều người Mỹ gọi những ngày đó là ngày mà lòng kiêu hãnh nước Mỹ bị nghiền nát. Không còn tiền trả nợ, người dân bị ngân hàng siết nợ. Những khu ngoại ô đầy ắp tiếng cười biến thành những dãy nhà hoang. Người vô gia cư dựng lều tạm bằng gỗ vụn, thùng phi, bìa cát tông. Những khu này được gọi mỉa mai là khu của những người không có nhà để sống. Theo tên Tổng thống Herbert Hoover, người bị xem là phản ứng chậm trước thảm họa. Một bi kịch nữa, những cơn bão bụi kinh hoàng xuất hiện từ những năm 1930 đến năm 1936. Khí hậu hạn hán, đất bị khai thác kiệt sức, đất khô đến mức chỉ cần gió nhẹ thổi là bay mù trời. Những bức tường bụi cao hàng chục mét tiến đến phủ đen cả bầu trời. Trẻ em mắc bệnh phổi đầy ra, người chết vì viêm phổi cũng rất nhiều. 5 triệu nông dân phải rời bỏ quê hương lên những chiếc xe tải cũ kỹ, chở gia đình đi tìm việc ở những nơi người du mục của thời hiện đại. Họ bị gọi bằng những cái tên khinh miệt, dân chạy nạn từ Oklahoma. Cảnh tượng ấy ám ảnh đến mức trở thành chất liệu chính của những tiểu thuyết Mỹ về số phận nghèo khó. Trong những năm đen tối ấy, nên ẩm thực Mỹ có những món ăn biểu tượng không phải vì ngon mà vì nó giúp người ta sống sót. Ví dụ, bánh làm không sữa, không bơ, không trứng, chỉ bột, đường, nước và một chút bột nở. Hay mì ống luộc chung với vài miếng xúc xích rẻ và cà chua hộp. Hoặc bánh táo làm mà không có táo, chỉ có bánh quy, cộng đường và quế. Hoặc súp bắp cải loãng, món ăn quốc dân của người nghèo. Nhiều gia đình ăn khoai tây cả tháng, nhiều người lớn nhường phần cho trẻ con. Có những bà mẹ pha cà phê mỏng đến mức nhìn đáy ly chỉ để có cảm giác mình vẫn đang uống cà phê. Không chỉ đói, người Mỹ còn bị đè nặng bởi nỗi nhục, nỗi sợ và cảm giác tội lỗi. Đàn ông vốn là trụ cột gia đình, giờ đứng xếp hàng để xin ăn, tìm việc mà không ai thuê. Nhiều người cảm thấy mình mất tư cách là một người đàn ông. Số người bị trầm cảm, rối loạn âu lo tăng vọt. Nhiều người bỏ nhà đi lang thang với hy vọng tìm đến những bang xa, trong khi phụ nữ trở thành lao động chính, lo cho con cái, giữ gia đình không tan vỡ. Trẻ em thời đó lớn lên rất sớm, 10-12 tuổi đã đi làm thuê, đánh giày, bán báo, nhặt sắt vụn. Tất cả đều hiểu một điều, nhà đang đói và phải sống. Dù rơi vào tuyệt vọng, người Mỹ vẫn tìm cách giữ một thứ, hy vọng mong manh rằng đất nước sẽ đứng dậy. Nhưng điều đó xảy ra, họ cần một cú hích, một nhà lãnh đạo thực sự. Và cú hích đó mang tên Franklin Roosevelt. Người đàn ông này sẽ được kể trong phần tiếp theo của video để bạn hiểu rằng nước Mỹ đã từng vượt khó như thế nào. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.